với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, Triệu Lệ Dĩnh vào vai phản diện. Dàn diễn viên tuyệt vời của Tiêu Dao đang sẵn sàng đổ máu lên cõi tiên. Tiêu Dao tự hào sở hữu dàn diễn viên hàng đầu và sản xuất xuất sắc. Đàm Tùng Vận vào vai hai nhân vật, Hầu Minh Hạo trở thành một yêu vương đầy thù hận và Triệu Lệ Dĩnh vào vai một phản diện độc đáo. Đạo diễn của Khổng Biểu đã lấn sân sang màn ảnh rộng, đầu tư mạnh mẽ vào hiệu ứng đặc biệt chân thực. Bộ phim khắc họa một mối tình tiền kiếp đầy sóng gió và sự cứu rỗi ở hiện tại. Hãy đón xem bữa tiệc thị giác của phim truyền hình tiên hiệp vào tháng 11 này. Với sự phát triển mạnh mẽ của phim truyền hình tiên hiệp hiện nay, loại tác phẩm nào thực sự khơi gợi sự mong đợi của khán giả? Câu trả lời có thể nằm ở dàn diễn viên hàng đầu, quy trình sản xuất không giới hạn và một cốt truyện hấp dẫn. Tiêu Dao, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, được đồn đoán sẽ ra mắt trên Iki vào tháng 11, là sự kết hợp hoàn hảo tất cả những yếu tố này. Điểm nhấn 1, diễn viên xuất sắc. Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo kết hợp với Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ vào vai phản diện. Dàn diễn viên hoàn hảo quyết định một nửa thành công của bộ phim. Dàn diễn viên của Tiêu Dao là câu chuyện về những người khổng lồ. Đàm Tùng Vận đóng hai vai, cô sẽ đảm nhận hai vai diễn hoàn toàn khác biệt. Kiếp trước, cô là công chúa Ninh An bi kịch, người đã hy sinh tình yêu vì công lý và tự tay giết chết người mình yêu. Kiếp này, cô là Tiêu Dao hoạt bát, đáng yêu, ham tiền, lang thang trong giới võ thuật. Sự tương phản rõ rệt này sẽ thể hiện trọn vẹn khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Hầu Minh Hạo, vai yêu vương Hồng Diệp, anh sẽ lột xác hoàn toàn với vai diễn trước đây, vào vai một yêu vương đầy thù hận, tình yêu chuyển thành hận thù và trái tim khép kín vì tình yêu. Vẻ ngoài uy nghiêm của bộ giáp đen vàng cùng với nội tâm phức tạp, hận thù tột độ nhưng không thể ra tay, đã khắc họa hoàn hảo một yêu vương vừa tàn nhẫn vừa dịu dàng. Triệu Lệ Dĩnh, vai Huyền Cơ, đây chắc chắn là bất ngờ lớn nhất của bộ phim. Triệu Lệ Dĩnh sẽ xuất hiện với tư cách khách mời hiếm hoi trong vai phản diện vô danh Huyền Cơ, người có vẻ thờ ơ với danh lợi nhưng thực chất lại đầy tham vọng và là người chỉ đạo cuộc xung đột kéo dài hàng thế kỷ giữa hai chủng tộc người và yêu. Một nữ diễn viên hàng đầu vào vai trùm phản diện, tuy vai diễn của cô ngắn ngủi nhưng đủ để khơi gợi sự bàn tán. Điểm nhấn 2, đạo diễn crossover, được đạo diễn bởi Từ Kỷ Châu. Đạo diễn của Khổng Biểu đảm bảo chất lượng gấp đôi. Khi một bộ phim truyền hình tiên hiệp được đạo diễn bởi Từ Kỷ Châu, bộ phim chống tội phạm hiện tượng Khổng Biểu, chất lượng của bộ phim được đảm bảo gấp đôi. Việc một đạo diễn nổi tiếng, được biết đến với những chủ đề hiện thực, sự tỉ mỉ đến từng chi tiết và khắc họa bản chất con người, đạo diễn một bộ phim tiên hiệp kỳ ảo, bản thân sự kết hợp crossover này cho thấy Tiểu Dao sẽ từ bỏ những khuôn mẫu tiên hiệp truyền thống và mang đến một câu chuyện thực tế và kịch tính hơn. Tiêu điểm 3, bất chấp mọi giá, chi phí khổng lồ cho bối cảnh thật, hiệu ứng đặc biệt đỉnh cao từ những chi tiết sản xuất bị rò rỉ. Rõ ràng đoàn làm phim đã thực sự đầu tư rất nhiều. Để tái hiện thế giới yêu ma chân thực nhất, đoàn làm phim đã chi một khoản tiền lớn thuê toàn bộ thung lũng ở Tiên Cư, Chiết Giang tạo nên bối cảnh thung lũng Vạn Lĩnh, rộng 20.000 m². Trong thung lũng, những ngôi nhà sàn của tộc yêu ma nằm nép mình bên sườn núi, mái tranh được làm từ một loại vật liệu đặc biệt vừa chống cháy vừa chống mục nát. Hồ gương trong thung lũng được đào nhân tạo, lấy nước từ suối trên núi và được trang bị đèn chiếu sáng dưới nước, tạo nên cảnh tượng kỳ ảo của vầng hào quang xanh tím khi gương Côn Lôn xuất hiện. Việc sử dụng tỉ mỉ cả bối cảnh thực tế và hiệu ứng đặc biệt này hứa hẹn rằng hình ảnh của Tiêu Dao sẽ đạt đến đỉnh cao của phim truyền hình kỳ ảo trong nước. Cốt truyện cốt lõi xoay quanh mối tình yêu và thù hận kéo dài hàng thế kỷ. Khi Tiêu Dao, một kẻ hám tiền lẻn vào lăng mộ ma vương kỳ quái với hy vọng đánh cắp kho báu để mua gà quay, cô không ngờ mình sẽ trở thành cả nhân chứng lẫn thủ phạm của một cảnh hồi sinh hoành tráng. Một cú run tay, một giọt máu, ngay lập tức đánh thức Hồng Diệp. Ma vương ngủ yên suốt một thế kỷ, điều đầu tiên hắn làm khi tỉnh dậy không phải là chào hỏi, mà là túm lấy cổ hắn và hỏi: "Ngươi chính là người phụ nữ đã giết ta sao?" Cảnh tử thần xã hội kéo dài cả thế kỷ này đã trực tiếp mở màn cho bộ phim giả tưởng ăn khách nhất năm. Tiêu Dao, Đàm Tùng Vận lần này đã thực sự bộc lộ tài năng diễn xuất của mình, nhập vai hai vai một cách đầy hứng khởi. Kiếp trước, cô là công chúa Ninh An, một nữ diễn viên hàng đầu đã đích thân đâm chết Hồng Diệp, chồng ma vương của mình, ngay trong ngày cưới. Đó là một cảnh quay đau lòng. Trong kiếp này, cô là một Tiêu Dao thông minh, ham tiền, với bản tính nửa người nửa quỷ buộc cô phải dao động giữa cõi người và cõi quỷ. Bối cảnh này là một ví dụ hoàn hảo cho câu nói: "Kiếp trước ta là nữ chính của một tiểu thuyết bi kịch, giờ ta muốn trở thành một danh hài." Lần này, Hầu Minh Hạo đã hoàn toàn thay đổi hình tượng thường thấy của mình. Vai diễn Hồng Diệp ma vương của anh khoác lên mình bộ giáp đen vàng và chiếc áo choàng họa tiết tối màu, vô cùng điển trai nhưng đồng thời cũng là một biểu tượng cảm xúc: "Đừng động vào ta."
Sau khi bị người yêu đâm sau lưng rồi được hồi sinh, chàng trai này hoàn toàn khép kín bản thân khỏi tình yêu, tâm trí bị ám ảnh bởi trả thù và trả thù nhiều hơn nữa. Nhưng rồi anh gặp Tiêu Dao dí dỏm, người khoe khoang đã giết cô nhưng lại hành động với một lòng căm thù gần như quá lớn khiến anh không thể làm điều đó. Cốt truyện mâu thuẫn này khiến khán giả vừa phấn khích vừa đồng loạt thốt lên: Ma Vương đại nhân, hãy đứng lên. Điều khiến khán giả bất ngờ nhất chính là sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh. Nhưng lần này, cô ấy không hề dễ bắt nạt. Tuy bề ngoài là nàng tiên Tuyên Cơ điềm tĩnh và điềm đạm, nhưng thực chất cô ấy lại là kẻ chủ mưu đằng sau mối thù kéo dài hàng thế kỷ giữa hai chủng tộc người và yêu. Suy nghĩ của người phụ nữ này vô cùng kỳ quặc. Cô ta đã vạch ra một kế hoạch thanh trừng sắc tộc, và thậm chí còn pha chế ra thứ gọi là Ngọc Tử Tuyền. Nghe có vẻ lành mạnh nhưng thực chất là một loại độc dược được tạo ra từ linh hồn con người, được thiết kế đặc biệt để khơi mào xung đột giữa hai chủng tộc. Chiêu thức này giống như một phiên bản cổ tích của Người sói trên đỉnh cao. Nói về đội ngũ sản xuất, đạo diễn Từ Kỳ Châu là một người tàn nhẫn. Mặc dù bộ phim gần đây nhất của ông, Quang Biêu, là một bộ phim ly kỳ, nhưng cách tiếp cận của ông đối với bộ phim cổ tích này cũng rất kiên định. Đoàn làm phim quả thực rất xa hoa, đã thuê toàn bộ thung lũng ở Tiên Cư, Chiết Giang và chi một khoản tiền lớn để xây dựng phim trường Thung lũng Vạn Lĩnh, rộng 20.000 m². Những ngôi nhà sàn của tộc yêu không chỉ là hiệu ứng đặc biệt. Thứ trông giống như mái tranh trên mái nhà thực chất là một vật liệu chống cháy đặc biệt, vừa an toàn vừa khô héo tự nhiên. Hồ gương trong thung lũng là một công trình nhân tạo được cung cấp nước từ suối trên núi và được trang bị đèn chiếu sáng dưới nước. Khi quay cảnh tiết lộ về Côn Lôn Kính, mặt hồ phát sáng với vầng hào quang màu xanh tím, chỉ cần nghĩ đến thôi cũng đã thấy mãn nhãn, và kinh phí chắc chắn đang cạn kiệt. Cốt truyện đầy những tình tiết bất ngờ. Khi Tiêu Dao và Hồng Diệp hợp tác tìm kiếm những mảnh vỡ của Côn Lôn Kính, những tiết lộ gây sốc lần lượt được hé lộ. Cha của Tiêu Dao là một vị tướng người, mẹ cô là một thánh nữ yêu ma. Cái chết của họ không phải là tai nạn. Việc công chúa Ninh An ám sát Hồng Diệp không phải xuất phát từ sự phản bội, mà là một sự hy sinh bị ép buộc sau khi nhận ra Tuyên Cơ đang đe dọa loài người bằng mạng sống của Hồng Diệp. Ôi chao, cốt truyện này giống như bóc một củ hành tây, mỗi lớp lại càng đau lòng hơn lớp trước. Điều đáng chú ý nhất chính là giá trị cốt lõi của bộ phim, phá bỏ định kiến và theo đuổi hòa bình. Hàng thế kỷ qua, con người và yêu ma đã bất hòa, chỉ để rồi phát hiện ra họ đang bị Tuyên Cơ lợi dụng. Sự thêu dệt thù hận có chủ đích này chính là một lời tiên tri hoàn hảo về thế giới thực. Chứng kiến sự biến đổi của Hồng Diệp từ một kẻ cuồng báo thù trở lại thành một yêu vương với trái tim tràn đầy tình yêu, và sự trưởng thành của Tiêu Dao từ một bạo chúa hám tiền trở thành một anh hùng sẵn sàng bảo vệ hòa bình giữa hai chủng tộc. Những diễn biến này chân thực đến mức khiến người ta không khỏi đồng cảm. Tiêu Dao, một cô gái trẻ lang thang ham tiền, tình cờ tìm đến mộ Ma Vương để tìm kiếm tiền bạc. Cô vô tình dùng máu của chính mình để đánh thức Ma Vương Hồng Diệp đã ngủ yên hàng thế kỷ, và phát hiện ra mình là nửa người nửa quỷ. Quyết tâm khám phá sự thật đằng sau cái chết của cha mẹ, cô và Hồng Diệp đầy thù hận bắt đầu hành trình tìm lại những mảnh vỡ của Cullen Mirror. Trong hành trình của họ, một âm mưu kinh hoàng dần dần hé lộ. Ngọc Tử Tuyền, được cho là bất tử, thực chất là một loại độc dược do kẻ chủ mưu Tuyên Cơ điều chế bằng linh hồn con người. Nhiều thế kỷ trước, kiếp trước của cô, công chúa Ninh An đã phản bội và ám sát Hồng Diệp không phải vì tàn nhẫn, mà là một sự hy sinh bi thảm dưới sự ép buộc của Tuyên Cơ để bảo vệ cả hai chủng tộc người và quỷ. Khi tình yêu hiện tại của họ đan xen với sự thật về kiếp trước, liệu họ có thể phá vỡ số phận và đánh bại kẻ thù thực sự của mình? Cốt truyện đầy dẫy những tình tiết bất ngờ này chắc chắn sẽ thu hút người xem. Kết luận, với dàn diễn viên bất tử hàng đầu, sự chỉ đạo tài tình của một đạo diễn lừng danh, một tác phẩm được đầu tư công phu mà không tốn kém, cùng một cốt truyện đầy kịch tính, Tiêu Dao hoàn toàn có tiềm năng trở thành bộ phim tiên hiệp xuất sắc tiếp theo. Cùng đón chờ tháng 11 nhé!